Quyền Linh xin trân trọng kính chào bà con. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời. Chương trình do Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Cục Phát thanh Truyền hình Thông tin Điện tử Bộ Thông tin Truyền thông thực hiện. Đây là một chương trình có thể nói đầu tiên ở Việt Nam mà chính quyền thành phố trực tiếp trực diện đối diện với người dân, và ở tất cả mọi nơi, từ những con đường góc phố, những cái nơi sâu xa nhất, thậm chí người dân chưa bao giờ được nói chuyện với chính quyền, chúng ta trực tiếp được comment ở trên đó. Và có những cái comment thực sự là cũng tiêu cực, nhưng chính quyền cũng vẫn đón nhận và lắng nghe để cùng nhau giải quyết tất cả mọi bức xúc đó. Không phải là một ngày một bữa thưa quý vị, và cuộc chiến ta còn rất là dài. Chính quyền sẽ lắng nghe, thu thập tất cả tin tức đó, sẽ giải quyết từ từ. Thật ra mà nói thì trong lúc này ai cũng vất vả, ai khó khăn cả, đặc biệt là chính quyền thành phố ngày đêm ròng rã trên 100 ngày rồi quý vị, cũng không có ngủ luôn. Chính vì thế nên bà con cũng bình tĩnh ha, chúng ta đóng góp những cái comment, những cái chia sẻ, góp ý, và chắc chắn rằng những cái chia sẻ quý vị chúng tôi sẽ chuyển cho chính quyền. Mấy ngày qua thì thật ra là thế này quý vị, mọi người cứ vào trong trang của Quyền Linh á là cứ nói là trời đất ơi, sao hỏi Quyền Linh không trả lời, anh Quyền Linh hãy trả lời cho em, chú Quyền Linh hãy trả lời. Thật ra chương trình này là dân hỏi thành phố trả lời, Quyền Linh không có quyền trả lời câu nào cả ha bà con ha. Nên bà con cũng có comment thì comment trong cái chương trình trực tiếp này nè. Anh Lê Quang Tự Do là người làm chung Quyền Linh mấy đợt vừa rồi cũng hiểu rằng là bây giờ tất cả những trang của Quyền Linh hay gì đó cũng vô chú Quyền Linh trả lời, anh Quyền Linh trả lời, thậm chí vô trang bà xã Linh rồi gia đình Linh luôn, thậm chí Linh nhắn tin chia buồn người mất vì Covid, người ta cũng nhảy vô đó chú Quyền Linh nó trả lời cho con. Như vậy thật sự là Quyền Linh đâu có trả lời được, đúng Lê Quang Tự Do? Dạ đúng rồi, thì chương trình này là chúng tôi mời những lãnh đạo của thành phố Hồ Chí Minh rồi các sở ban ngành để trả lời những bà con, và anh Quyền Linh chỉ là cái người thay mặt cho bà con để đặt câu hỏi, là cái cầu nối với chính quyền thôi. Dạ, đó chia sẻ bà con vậy, đừng vô trang Quyền Linh hỏi là anh Quyền Linh trả lời đi, xong trả lời tôi nha. Chính quyền mới có quyền trả lời, Quyền Linh cũng là dân như bà con, thành ra không có quyền trả lời gì cả. Một cái người quen thuộc mà Lê Quang Tự Do là Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình Bộ Thông tin Truyền thông, rất quen với chúng ta rồi. Và khách mời đặc biệt ngày hôm nay quý vị, đó chính là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, ông Lê Hòa Bình. Hôm nay chúng ta sẽ có hai chủ đề, một là cập nhật số liệu Covid trong ngày, hai là trả lời trực tiếp của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, ông Lê Hòa Bình. Hôm nay thì Lê Quang Tự Do có thể chia sẻ một chút cảm nhận từ chương trình trước và mình nghĩ 2 ngày tới hôm nay. Hôm nay là một cái số cũng rất là đặc biệt. Anh Lê Hòa Bình sẽ giải đáp những cái câu hỏi, những cái thắc mắc của bà con. Một cái vấn đề rất là nóng là cái kế hoạch phục hồi kinh tế rồi chống dịch sau ngày 15 tháng 9. Nên là chắc là chúng ta sẽ dành thời lượng để cho anh Lê Hòa Bình trả lời. Tình hình Covid thì chỉ có một cái điều rất là đáng phấn khởi, đó là theo cái thông báo của Sở Y tế thì hiện nay là các cái chỉ số liên quan đến ca tử vong, liên quan đến ca nhiễm bệnh á, thì nó đều đang có cái dấu hiệu giảm, và đó là những cái tín hiệu tích cực. Dạ, như vậy thì tốt rồi ha. Bây giờ chúng ta bắt đầu vào câu chuyện ngày hôm nay thưa bà con. Hôm nay là kế hoạch chống dịch và phục hồi kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh sau ngày 15 tháng 9. Linh sẽ đọc câu hỏi đầu tiên dành cho Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố của bạn Như Phạm. Đọc báo em thấy thành phố dự kiến nới lỏng giãn cách theo 3 giai đoạn, từ 16 tháng 9 đến 31 tháng 10, rồi từ 31 tháng 10 đến 15 tháng 1 và sau 15 tháng 1. Vậy cho em hỏi lộ trình này đã chốt chưa? Sau 16 tháng 9 thì thành phố nới lỏng những gì ạ? Xin rất là cảm ơn câu hỏi rất là hay của bạn Quyền Linh và của em Linh vừa mới Như Phạm. Dạ. Trước tiên thì xin cho phép tôi thay mặt lãnh đạo thành phố xin gửi lời kính chào tất cả bà con cô bác xem cái chương trình dân hỏi lãnh đạo trả lời trong buổi tối ngày hôm nay. Xin chúc chúng ta sẽ có những cái lời giải đáp, những cái trao đổi hữu ích để chúng ta tiếp tục cho cái công tác phòng chống dịch và phát triển kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh. Rất là cảm ơn câu hỏi của em. Về cái lộ trình như đưa ra thì thành phố đã có dự thảo và Ủy ban nhân dân thành phố đã báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy. Về cơ bản đến nay thì cái lộ trình nó cũng đã được chốt theo như vậy. Và chiều ngày mai trong cuộc họp của Ban chấp hành Đảng bộ thành phố thì Ban Sở Đảng Ủy ban sẽ báo cáo Ban chấp hành Đảng bộ thành phố, để rồi Ban chấp hành Đảng bộ thành phố sẽ có một nghị quyết thông qua. Ở đây thì tôi xin phép trao đổi thêm một cái ý
Lộ trình từ ngày 31 sau ngày 19 tức là 16 tới ngày 31 tháng 10 thì nó có chia thêm một cái giai đoạn nữa. Đó là chúng tôi sẽ có cái giai đoạn từ ngày 16 tháng 9 cho tới ngày 30 tháng 9 là cái giai đoạn thử nghiệm và giai đoạn chuẩn bị cho các công việc mà chúng ta sẽ thí điểm ở trên 3 cái quận mà đã được công bố là kiểm soát về dịch. Đó là quận 7, Củ Chi và huyện Cần Giờ, để rồi chúng ta chuẩn bị các cái công đoạn đầy đủ để chúng ta thực hiện những cái bước tiếp theo. Rồi, nhưng mà cụ thể sau ngày 15 tháng 9 á thì sẽ nới lỏng những gì ở 3 cái vùng xanh đó thưa đồng chí Phó Chủ tịch? Để chuẩn bị cho cái lộ trình này thì cũng xin thông tin và báo cáo để bà con cô bác, các anh chị xem đài và thông qua các anh chị có thể chuyển tải đến gia đình của mình. Ngày 7 tháng 9 năm 2021 thì thành phố đã có cái bước chuẩn bị. Nếu bà con cô bác có thể quan tâm sâu hơn thì thành phố đã có cái quyết định 2994. Thì trong những quyết định 2994 mà chúng tôi đã có điều chỉnh có 5 cái nội dung. Trong đó một trong cái nội dung mà tôi nghĩ là em đây và bà con cô bác cũng rất quan tâm, đó là liên quan đến cái di chuyển hàng hóa như thế nào, rồi đã mở cửa lại một số cái cửa hàng bán đem về, rồi các cái vị trí mà chúng ta làm điểm trung chuyển tập kết hàng tại các cái chợ đầu mối hay chưa, thì cũng xin trao đổi với bà con cô bác như vậy. Và rõ ràng là lộ trình chúng ta đi là những cái bước nó chắc chắn. Vậy thì khi mà mở cửa đó, chúng ta mở cửa 3 cái vùng xanh đó, rồi chẳng lẽ shipper chạy trong 3 vùng xanh đó thôi, những shipper khác không được chạy liên quận, rồi cũng di chuyển hoặc là di chuyển hàng hóa hoặc là mua bán nó cũng bị đình trệ lại? Quyền Linh có lẽ cũng là một người rất là hay đặt hàng qua shipper. Dạ. Có lẽ ở đây cũng là một thói quen mà cá nhân tôi cũng rất nhiều bà con cô bác trong thành phố Hồ Chí Minh này, chúng ta cũng có cái thói quen là đặt hàng qua lực lượng shipper. Và shipper thì chúng tôi cũng đã có những cái kế hoạch, những cái chuẩn bị và báo cáo với tổ công tác đặc biệt của chính phủ, rồi báo cáo với đồng chí Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch Trung ương là Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam. Và lộ trình của shipper thì thay đổi rất là nhiều. Và như anh câu hỏi của anh Quyền Linh rất hay, vậy thì sau đây thì chúng ta lộ trình của shipper có gì thay đổi không? Thì báo cáo cô bác là dự kiến thành phố sẽ ngày 16 tháng 9 sẽ cho shipper chạy liên quận. Là tất cả các quận được luôn? Dạ, với điều kiện là anh phải đảm bảo các cái điều kiện liên quan đến an toàn phòng chống dịch. Dạ. Nhưng mà an toàn phòng chống dịch cũng tội nghiệp shipper, bây giờ thành phố còn hỗ trợ cái việc là test Covid như thế nào, chứ bây giờ mình chạy cứ 3 bữa mình test một lần rồi tiền đâu có đủ đâu mà test đâu. Đúng rồi. Để chuẩn bị cho cái công việc này thì chúng tôi cũng có những cái bước đi rất là thận trọng, và nguyên tắc của dịch tễ thì phải được tuân thủ. Đó là ngành y tế có những cái quy định để đảm bảo cái an toàn phòng chống dịch. Thì sắp tới đây thì từ ngày 16 cho tới ngày 30 như tôi nói ở trên, nó có giai đoạn chúng ta chuẩn bị thí điểm ở những cái vùng mà nó an toàn hơn những cái vùng khác, để chuẩn bị hết những cái công cụ, những cái đưa ra một cái quy định gì thì chúng ta phải có cách để kiểm soát, và đưa ra một quy định gì thì nó phải thuận tiện hơn cho công tác phòng chống dịch. Thì thành phố sẽ tiếp tục hỗ trợ cái kinh phí xét nghiệm cho lực lượng shipper trong thời gian từ ngày 16 đến ngày 30. Để làm gì? Để giảm bớt gánh nặng chi phí trong công tác liên quan đến đặt hàng của bà con cô bác. Vì rõ ràng là các cái chi phí này thì nếu có tính tiền shipper thì cũng phải tính vào chi phí cho người dân. Đây cũng là một bước mà chúng ta sẽ thực hiện. Hay quá, như vậy là cái này shipper nhớ 2 chú ý nha. Một là chúng ta chạy được liên quận, 2 là cái tiền test Covid chúng ta vẫn được hỗ trợ. Như vậy là đây là 2 cái điều mừng nhất. Và thêm một cái điều nữa là Linh nghĩ rằng shipper tiêm 2 mũi được test Covid thì được tham gia giao thông liên quận. Thì vậy thì người dân người ta sẽ tiêm được 2 mũi, người ta cũng test Covid, nếu như âm tính thì người ta vẫn được đi liên quận được không thưa anh Bình? Đây là cái câu hỏi mà lãnh đạo thành phố chúng tôi cũng trăn trở rất là nhiều. Tuy nhiên là đưa ra một cái quy định gì thì cái điều quan trọng mình phải tính tới cái an toàn cho tính mạng của người dân là trên hết. Vì Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo là chống dịch như chống giặc, mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi một xã phường là một pháo đài, trung tâm người dân là để phục vụ. Bởi vậy cái an toàn tính mạng của người dân là trên hết. Do vậy thì để mà như trả lời câu hỏi của anh Quyền Linh thì thành phố cũng sẽ có những cái phần mềm để làm sao tích hợp những cái dữ liệu để đảm bảo là an toàn, người dân có đầy đủ cái dữ liệu như vaccine, rồi xét nghiệm, rồi
cái việc di chuyển mình là đi đâu, mình làm cái việc gì, đủ điều kiện thì cái công chuyện ra đường của mình nó cũng sẽ được giải quyết. Tất nhiên thì cũng nói bà con cô bác là không thể vội vàng. Các công đoạn thì chúng tôi đã chuẩn bị từ cái thời điểm từ tháng 8, nhưng mà nó cũng có rất nhiều cái vấn đề để chúng ta phải tính toán để chúng ta chuẩn bị. Và cái phương châm ở chuẩn bị lần này để xây dựng lên cái kế hoạch phòng chống dịch và khôi phục kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh, đó là dựa trên gì? Chúng ta phải tính toán lại cái tác động của dịch Covid. Nó dẫn tới chúng ta không hoạt động như bình thường như ngày xưa nữa rồi, và nó vì không hoạt động cho nên nó gây những cái tổn thất rất là khó khăn cho người dân thành phố và kể cả hệ thống kinh tế, văn hóa, xã hội của thành phố và cả nước. Như vậy thì phương châm đặt ra là chúng ta phải thực hiện online và đảm bảo an toàn cho kết nối cung cầu. Đây là một cái việc rất quan trọng. Trong lúc mà anh Bình trả lời cho anh Linh ấy, và các cái bà con đặt câu hỏi ấy, thì em thấy ở trên mạng ấy, là rất nhiều bà con là có bình luận vào là có vẻ buồn khi mà nghe là có thêm một cái giai đoạn đệm mất 2 tuần từ 16 tháng 9 đó. Rất nhiều người thì kêu là cứ tưởng là đến 16 tháng 9 là được nới lỏng rồi, bây giờ lại nghe là đến 30 tháng 9. Đây em đọc một vài câu để cũng là tâm tư nguyện vọng của bà con để truyền đến lãnh đạo. Ví dụ như có anh Nguyễn Hòa: tôi nghe lãnh đạo nói thành phố cố gắng, tôi đã từng nghe lãnh đạo nói thành phố đã nỗ lực cố gắng dập dịch trước 15 tháng 9, nhưng đến nay thành phố lại vẫn không đạt được, lại cần thêm 2 tuần nữa để dập dịch. Nhân dân cũng hiểu những khó khăn của thành phố, nhưng nếu thêm 2 tuần nữa thì người dân càng thêm khó khăn. Làm sao thành phố có thể cứu trợ dân mãi được? Nếu thêm 2 tuần nữa mà dịch vẫn không khống chế được thì chẳng lẽ lại giãn cách tiếp? Rất mong lãnh đạo thành phố xem xét. Đấy, có một bạn nữa, bạn này cũng mới nhắn đây là thành phố nói sẽ kéo dài giãn cách đến hết 30 tháng 9. Nếu sau 30 tháng 9 ca F0 vẫn cao thì thành phố có tiếp tục giãn cách nữa không? Theo tôi hiểu, khái niệm của thành phố về sống chung với dịch là như thế nào? Là chấp nhận F0 trong cộng đồng hay là cách ly hết F0 ở trong cộng đồng? Xin nhờ anh Bình trả lời. Vâng, xin cảm ơn câu hỏi của hai bạn. Đây cũng là một câu hỏi mà đặt ra những rất là nhiều trăn trở và suy nghĩ của tất cả các lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, và tôi biết là cũng kể cả những nhà khoa học, những chuyên gia, những nhà doanh nghiệp. Thì cũng xin báo cáo bà con cô bác là trong nghị quyết 86 của Thủ tướng Chính phủ thì có yêu cầu là đến ngày 15 tháng 9, phấn đấu đến ngày 15 tháng 9 thì thành phố phải kiểm soát được dịch bệnh. Thì với những nỗ lực đó của cả hệ thống chính trị và đặc biệt là sự chi viện rất là thân thương thân ái của tất cả các tỉnh phía Bắc, từ trung ương, các bộ ngành, là huy động các lực lượng y tế, quân sự, công an, lực lượng tình nguyện để vào cùng với thành phố. Và trải qua những thời gian như vậy, chúng ta đã đạt những cái bước kết quả rất đáng khích lệ. Tuy nhiên cũng còn nhiều việc. Sau ngày 15 tháng 9 thì chúng ta phải đánh giá lại các cái tiêu chí về kiểm soát được dịch bệnh sau ngày 15 tháng 9 theo cái bộ tiêu chí 3979 của Bộ Y tế. Nó cũng có một số những cái việc mà về lãnh đạo thành phố, ngành y tế thành phố cũng nhìn nhận là cần phải có cái đánh giá cụ thể sau ngày 15 tháng 9 và có những cái nội dung phải xem xét để phải điều chỉnh trong quá trình thực hiện đối với Bộ Y tế về cái việc này. Do vậy thì câu hỏi của anh đặt ra là như vậy thì thành phố có tiếp tục giãn cách hay không? Vì chúng tôi không muốn tiếp tục phải quá nặng nề, giãn cách tiếp tục sâu nặng hơn nữa. Do vậy thì các cái bước đi thận trọng từ ngày 16 tháng 9 tới ngày 30 tháng 9 là cũng tất cả mọi biện pháp, tất cả mọi những sự chuẩn bị đối với 3 cái đơn vị hành chính mà đã được kiểm soát, được công bố kiểm soát dịch, cũng chỉ ở những khu vực mà vùng xanh để thực hiện các cái nội dung mà chúng ta thí điểm, xem là các bước đi của chúng ta đã an toàn chưa, đã đảm bảo tính mạng của người dân, đã đảm bảo các cái điều kiện về di chuyển và để không có bùng phát các cái ổ dịch hay chưa, thì sau đó chúng ta sẽ có những cái bước đi tiếp theo. Và rõ ràng thì để phòng chống dịch để làm gì? Để đảm bảo cái tính mạng của người dân, mà đảm bảo tính mạng để phát triển kinh tế
có phát triển kinh tế được thì mới phát triển mới chống dịch được. Và đây là hai cái nhiệm vụ mục tiêu kép mà Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Trung ương luôn luôn là yêu cầu lãnh đạo thành phố phải thực hiện cái này. Các cái quy định, các kế hoạch của thành phố cũng đầy đủ các nội dung này. Tuy nhiên thì cũng mong bà con cô bác cũng chia sẻ, và chúng tôi cũng là một trong những người dân của thành phố. Chúng tôi rất hiểu những khó khăn đó và những cái mất mát, thậm chí kể cả tính mạng của những người chẳng may mà bị mắc cái chứng bệnh này. Và tất cả những công việc nỗ lực đó, chúng ta đã đạt được những cái kết quả. Đó là gì? Đó là chúng ta đã phân được 3 tầng điều trị. Chúng ta đã nâng cao năng lực điều trị ở tầng 2 và cũng bổ sung là năng lực ở tầng 3. Như vậy đảm bảo được cái tính mạng người dân. Và các bước đi như vậy thì chúng tôi có một cái niềm tin là chúng ta sẽ kiểm soát được dịch và tái phát triển lại kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh như nó đã từng được phát triển. Yeah. Ở đây có bạn đó có hỏi một cái ý em thấy cũng cần anh Bình trả lời á, là cái bạn Nghĩa đó, bạn nói là cái khái niệm sống chung với dịch của mình là như thế nào, là sống chung là chấp nhận có F0, có dịch, có virus trong cộng đồng, hay là phải là zero covid? Một lãnh đạo thành phố khi chuẩn bị cái kế hoạch phòng chống dịch và phục hồi kinh tế sau ngày 15 tháng 9 thì cũng báo cáo bà con cô bác là chúng tôi có 11 cái kế hoạch và chiến lược và rất là đầy đủ. Thì trong đó cái câu chuyện là liên quan đến phòng chống dịch và điều trị cho người chẳng may bị mắc bệnh Covid, thì các cái chuyên gia, tham khảo ý kiến chuyên gia đánh giá và cái xu hướng ở xung quanh của thế giới trong và ngoài nước, thì rõ ràng là cái khái niệm mà zero covid là chắc là chúng ta không thể thực hiện được. Do vậy chúng ta vẫn phải thực hiện một mục tiêu kép. Và khi chúng ta đã kiểm soát được dịch bệnh sau ngày 15 tháng 9 đánh giá lại thì chúng ta tự tin là chúng ta có thể vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế và kể văn hóa và xã hội. Nhưng như tôi nói hồi nãy ở trên là vấn đề chúng ta phải đổi cái phương thức kể cả cái sinh hoạt của cá nhân chúng ta và kể cả các phương thức sản xuất. Giống như trong cái kế hoạch là 3715 của thành phố Hồ Chí Minh thì cũng có 4 cái phương án tổ chức sản xuất thì nó cũng phải thay đổi. Đó là gì? Đó là online, đó là đảm bảo kết nối cung và cầu. Và một cái điều mà rất là quan trọng là trong cái đợt mà xây dựng cái kế hoạch phòng chống dịch này, khi lấy ý kiến của các chuyên gia để thực hiện, đó là gì? Đó là phải có 2 cái trụ cột quan trọng của ngành y tế. Một là độ phủ của vaccine, thứ hai là mức độ an toàn của ngành y tế đối với câu chuyện này. Nói đến vaccine thì có rất nhiều cái câu hỏi về vaccine, nhưng mà tôi sẽ đọc một đại diện câu hỏi. Nam Lê: tôi rất là bức xúc khi mà báo hôm qua thấy Sở Y tế đề xuất của Ủy ban nhân dân thành phố chỉ cho người dưới 65 tuổi tiêm đủ 2 mũi vaccine được tham gia hoạt động đi lại làm việc. Vậy thì người trên 65 tuổi như tôi thì sao? Tôi vẫn đi làm, điều hành công ty gia đình ở quận 3. Nếu theo quy định này thì bất công quá, tôi phải ở nhà. Một câu hỏi tương tự là Kalala: thành phố chủ trương làm thẻ xanh, thẻ vàng vaccine. Ai có thẻ xanh, thẻ vàng thì sẽ được đi lại, tuy có hạn chế, nhưng tôi không nghe nói có thẻ xanh cho trẻ em. Vậy sắp tới trẻ em dưới 18 tuổi đi học như thế nào? Cái này cũng là câu hỏi hay. Tức là một người thì là trên 65 tuổi, một người dưới 18. Đúng rồi. Để trả lời câu hỏi này thì cũng xin báo cáo với bà con cô bác, người dân thành phố và các bà con cô bác xem đài. Thì thành phố trong cái kế hoạch mà y tế, tạm gọi là kế hoạch và cái chiến lược, xa hơn là cái chiến lược phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và phòng chống dịch, thì lần này chúng tôi có thí điểm theo đề xuất của ngành y tế. Thành phố đề xuất thí điểm là thẻ xanh Covid. Thẻ xanh Covid thì dự kiến thì sẽ có 2 trường hợp xảy ra. Trường hợp thứ nhất là nếu đối vaccine một liều, vaccine loại một liều á, chích sau 2 tuần thì chúng ta là cái phạm vi hoạt động nó rộng hơn, hay là tạm gọi là có thể là thẻ xanh. Nhưng tuy nhiên về vaccine thì xin báo cáo cô bác, nó không phải là chỉ một mình vaccine là đã phòng chống dịch được. Do vậy cái thẻ xanh hay là thẻ vàng hay là thẻ xanh mà cấp độ 1, cấp độ 2 thì phải kèm gì? Phải kèm là 5K và xét nghiệm thì chúng ta mới đảm bảo cái điều kiện để làm việc. Tùy theo cái thẻ xanh hay thẻ vàng thì nó mức độ nó giới hạn khác nhau. Hay là nói vaccine 2 liều, vaccine 2 liều mà ta chích có 1 mũi thôi, chứ mới 1 liều thôi, thì 2 tuần thì chúng ta phạm vi hoạt động chúng ta nó hẹp hơn.
Thì trong cái dự thảo kế hoạch đợt này chúng tôi cũng tính tới cái đoạn này. Còn đối với người trên 65 tuổi thì vẫn được tiêm vaccine bình thường, và nếu chúng ta đủ điều kiện sức khỏe thì chúng ta vẫn có thể tham gia làm việc. Tức là vẫn đi lại chứ không Không, chứ không cái đề xuất của Sở Y tế. Thì giống như là người mà tới tuổi về hưu mà anh vẫn có sức khỏe làm việc thì anh có được ký hợp đồng hợp lại nếu có nhu cầu vị trí việc làm. Rồi chúng ta nếu đảm bảo phải cam kết là chúng ta có đủ sức khỏe và không có cái vấn đề gì, đó là tự nguyện, đó là một ước muốn cái đó, thì đây nó cũng là một cái chuyện cũng rất là bình thường. Vì chúng ta tiêm vaccine để đảm bảo chúng ta khỏe, chúng ta không bị dịch bệnh, tính mạng chúng ta được an toàn, thì chúng ta cũng được ứng xử như những người khác. Tức là không phải là cứ trên 65 tuổi là bị bắt ngồi ở nhà. Đúng rồi đấy, như vậy là cũng là bà con đừng hiểu lầm, mà là nếu như trên 65 tuổi mà có tiêm đủ 2 mũi vaccine thì vẫn có thể, và có nhu cầu đi làm thì vẫn được đi làm. Còn học sinh thì Còn học sinh thì sao ạ? Đối với học sinh thì chưa có quy định là tiêm vaccine cho trẻ dưới 18 tuổi, thì cái này chắc là bà con bác ngành y tế cũng đang tính toán cái việc này. Thì về còn các em sau này khi đi học, hiện nay thì vẫn đang học là online. Giống như vừa tối hôm qua thì Thủ tướng Chính phủ làm một cái chương trình rất là nhân văn, rất là rõ ràng, rất là đáp ứng được cái yêu cầu về học trực tuyến, đó là sóng bằng máy tính cho các em đến học online. Thì chúng ta sẽ trang bị trong thời điểm này, thì ngành giáo dục và đào tạo của thành phố cũng đã có kế hoạch và xây dựng chiến lược dài hơi để khi nào thì chúng ta sẽ mở cửa lại trường lớp để các em tới trường. Và như vậy không có nghĩa là các em khai giảng mà không tới trường, thì có nghĩa là không học, mà chúng ta vẫn học online. Cụ thể như là cá nhân tôi thì 2 đứa con tôi ở nhà thì nó cũng học online, mà tôi thấy cũng rất là đầy đủ. Sáng nào thấy các bạn cũng xuống chuẩn bị rồi cũng sắp xếp, cũng mặc quần mặc áo vô đầy đủ giống như mình đi học, xong rồi bật lật lên online. Thì đây là một trong những câu chuyện mà cái chương trình sóng và máy tính của Thủ tướng Chính phủ đã phủ kịp thời tới các bà con cô bác. Thành phố Hồ Chí Minh cũng có rất là nhiều khu dân cư, khu người công nhân cho thuê. Thì đồng chí Phó Thủ tướng Khi Tháp Tùng cùng Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ở các cái huyện Bình Chánh, Bình Tân, quận 7, Nhà Bè thì cũng rất là quan tâm đến câu chuyện là mình nói học online, vậy các em có đủ được học online không? Thì đây cái là một câu chuyện là chúng ta cũng phải tính toán. Ở đây có nốt cho chỗ anh Linh vừa hỏi thì em thấy cũng có mấy câu người ta hỏi chung luôn á, để em đọc luôn một lượt để anh Bình xem trả lời giúp cho bà con. Là ví dụ như họ hỏi là em ở Thủ Đức nhưng đi làm ở quận 3 mà mới chích được 1 mũi thuộc diện là tạm gọi là thẻ vàng thì có được đi làm ở công ty sắp tới không? Rồi là họ cũng hỏi là em chích đủ 2 mũi vaccine nhưng mà sổ sức khỏe điện tử ghi sai. Rồi đây bạn Mỹ Kim này, em chỉ có giấy xác nhận của nơi chích mũi 2 còn mũi 1 không có vì em chích đợt đầu. Chỗ chích nói là sẽ gửi sau nhưng không thấy gửi. Thì bây giờ như vậy em là rất cần là cái chính sách thẻ xanh, thì em không biết xử lý như thế nào. Thứ nhất cái câu hỏi mà em ở quận 3, em đi làm ở Thủ Đức, em được chữa vaccine. Ở Thủ Đức đi làm ở quận 3. Thủ Đức đi làm quận 3. Thì em chích 1 mũi vaccine rồi, thì theo dự kiến xin báo cáo cho bà con cô bác là tôi nói dự kiến là vì chúng tôi cũng đang trên cơ sở để trình các cấp có thẩm quyền, sau khi thông qua thì chúng ta sẽ thực hiện, và cũng tiếp tục lấy ý kiến của Bộ Y tế và để ban chỉ đạo tổ công tác đặc biệt của chính phủ khi bà lời của thành phố. Vấn đề anh xin trả lời cho em thế này, vấn đề là cái nơi em đi có an toàn hay chưa? Em được chích vaccine, nhưng vaccine thì như anh nói hồi nãy ở trên đó là em phải có vaccine, nó chưa phải là câu chuyện là đầy đủ của phòng chống dịch, mà phải là vaccine và phải xét nghiệm, phải là 5K. 5K nghĩa là gì? Cái nơi em tới em làm đã an toàn chưa, và như vậy là đủ điều kiện để em được di chuyển ra đường chưa? Thì như tôi cũng nói ở trên là thành phố đang xây dựng một cái ứng dụng, tạm gọi là cái ứng dụng, và cái ứng dụng này đang thí điểm ở cho 3 quận, 3 cái đơn vị hành chính, quận 7, Củ Chi và Cần Giờ, để làm sao cái phần mềm đó người dân có thể tự khai báo vào, và khi mà ta đi chích vaccine ở đâu thì tự cập nhật cái dữ liệu nó vào cái phần mềm đó của mình đi tới đâu thì nó cập nhật ở cái đó. Khi chúng ta có được cái đủ điều kiện này, khi ta có cái mã đó thống nhất ở trong một cái phần mềm, một cái app, thì chúng ta sẽ đi ra đường một cách thuận tiện. Tránh trường hợp là chúng ta đã phải đi xin giấy đi đường, xong rồi tới lại rút cái sổ ra lấy giấy đi đường, rồi tập trung vô nó là ùn tắc,
ùn tắc thì nó lại gây ra câu chuyện là còn lại không phòng dịch, tại nó không đủ đảm bảo 5K. Do đó vấn đề quay trở lại, chúng tôi nói là thay đổi phương thức làm việc. Mà thay đổi phương thức làm việc thì rõ ràng là thành phố cần có thời gian khoảng 2 tuần để chuẩn bị thí điểm trên các cái vùng xanh của thành phố. Đó là một câu ví dụ đang liên quan đến cái vaccine. Còn em bị chích mà bị thiếu và không cập nhật vô thì tại nơi nào thì em có phản ảnh tại chính quyền địa phương tại nơi đó, họ sẽ có trách nhiệm để cập nhật. Và như tôi nói ở trên, sắp tới sẽ tích hợp hết cái dữ liệu tiêm vaccine của Bộ Y tế sẽ cấp cái đó, và chúng tôi sẽ tích hợp được vào trong các cái ứng dụng. Tức là các bạn chích ở đâu, chích ngừa ở đâu thì nó sẽ cập nhật lên cái app đó của mỗi cá nhân. Thật ra thì bây giờ là Linh đã làm cái đó rồi, mình sửa dễ lắm. Có cái phần mềm, có cái link để sửa đó. Đúng rồi. Mình cập nhật đó xong mình chụp cái hình mình ấy là mình sửa lại rất là dễ. Cái này bà con vô cái chữ Google để cái chữ là sửa tiêm chuối á, sẽ ra luôn cái link đó, thông tin tiêm chủng, tiêm chủng này kia ra luôn ha. Tiện thì tôi nói về cái phần mềm ứng dụng thì cũng xin giới thiệu cho bà con cô bác, chẳng hạn như là bây giờ nếu như chúng ta chẳng may mà bệnh nhân mình bị F0 mà trở nặng thì chúng ta liên lạc như thế nào? Thì trong cái Sở Thông tin Truyền thông đã làm một cái app là OC247. Các anh chị bà con cô bác có thể tải cái app đó về, và chúng ta có đầy đủ các cái dữ liệu về thông tin về các giường bệnh có oxy, vị trí nào là gần nhất, chúng ta có thể thuận tiện đi tới, rồi các cái thông tin về cái đường dây nóng, tất cả mọi thứ thì chúng ta tích hợp vào đây, và các cái dữ liệu nó sẽ được cập nhật liên tục theo cái ứng dụng công nghệ của mình. Thưa đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình, khi mà người dân nghe tin mà sau ngày 15 vẫn còn giãn cách thì họ rất là lo. Thực ra là nguyên ngày hôm nay họ đã được thông tin đó rồi, họ gửi về chương trình quá nhiều cái câu hỏi, mà đặc biệt là câu hỏi thế này: vậy thì chúng tôi đang khó khăn quá, thành phố hỗ trợ vẫn chưa kịp, vậy thì thôi cho chúng tôi về quê đi, ở tỉnh nào cho chúng tôi về đó đi, tôi về quê, tôi có gia đình, có bạn bè, có người thân, tôi cũng vay mượn, hay tôi ở đó thì tôi cảm giác nó yên bình hơn. Vậy thì tại sao thành phố không hỗ trợ để cho chúng tôi về quê cho đỡ cái gánh nặng cho thành phố? Đây là một câu hỏi rất là quan trọng mà Linh nghĩ rằng là thành phố chúng ta cũng phải có một cái phương pháp nào đó để giúp người dân về quê, cách nào đó để về đó họ có người thân, họ cũng dễ thở. Một cái câu hỏi đại diện thôi, thí dụ như đây là cái đề của bà con Tỉnh Lẻ ha, cái tên là như vậy. Hôm trước lãnh đạo thành phố có nói nếu người dân có nguyện vọng về quê á, thì thành phố sẽ hỗ trợ, và người dân cần liên hệ hội đồng hương để đăng ký danh sách. Cho em hỏi hội đồng hương có quyền hạn tới đâu để giải quyết việc đưa bà con về? Hiện tại người mắc kẹt ở Sài Gòn rất là nhiều luôn, cuộc sống rất là khó khăn vất vả. Mong lãnh đạo thành phố làm việc với từng tỉnh để sớm hỗ trợ cho bà con về quê. Như vậy thành phố được giảm được áp lực việc hỗ trợ cho an sinh cho bà con. Chúng tôi chỉ mong về quê thôi. Đó, cái câu này rất là, thật ra là rất là đau lòng đó. Chỉ cần về quê thôi. Đó, cách nào đó giúp họ liên lạc với hội đồng hương, mà Linh nghĩ rằng là sau này mình cách nào đó mình tìm những cái địa chỉ hội đồng hương để mình đưa lên để bà con có thể liên hệ hội đồng hương. Ngoài cái việc cứu trợ, hội đồng hương rất là dễ, họ sẽ kêu gọi để cứu trợ những cái người ở tỉnh họ, rồi họ sẽ giúp những người về quê. Cái điều này không biết là đồng chí Lê Hòa Bình chia sẻ thế nào với bà con Trước khi trả lời câu hỏi này thì thành phố Hồ Chí Minh là thành phố nghĩa tình. Nó có một cái câu là thành phố nghĩa tình, cho nên là chúng tôi không phân biệt là cái người là thường trú ở tại thành phố, cư trú hay là di trú, và những người đi tới làm việc, làm ăn, sinh sống, những người lao động tạo ra của cải vật chất cho thành phố Hồ Chí Minh, thì chúng tôi rất là trân quý cái nội dung này. Và hãy xem đó cũng chính là người dân của thành phố. Thì chúng tôi sẽ nỗ lực cố gắng để hỗ trợ những cái khó khăn trong cái thời gian mà đang bị cách ly của cái đại dịch Covid này. Về những cái gì tốt nhất thì chúng tôi có thể làm được. Nhưng bà con cô bác cũng xin bà con cô bác là cũng phải chia sẻ với cái công tác phòng chống dịch. Thì theo nghị quyết 86 của Chính phủ thì có cái bài công điện 1099 của Chính phủ thì có yêu cầu là, và chỉ thị 11 của thành phố thì có một cái nguyên tắc là đang trong lúc mà khó khăn thế này thì ai ở đâu nên ở đó. Để chi? Để dịch nó không bị lây lan, tính mạng của chúng ta nó không bị đe dọa. Còn liên quan đến câu chuyện mà vì
vì các tỉnh thành ở xung quanh thành phố Hồ Chí Minh, 33 tỉnh thành phía miền Đông, Tây Nam Bộ, cũng có tỉnh thì là 16 cộng, có tỉnh thì 16, có tỉnh thì 15 cộng. Như vậy thì bà con cô bác có nhu cầu về quê, thành phố rất sẵn sàng để chúng tôi để bà con cô bác đi về. Nhưng mà giữ một nguyên tắc là có người đưa đi thì có người đón về. Cái nơi mà bà con cô bác muốn về, quê hương của mình, thì có nên sẵn sàng tổ chức đón bà con cô bác về. Và thành phố Hồ Chí Minh sẽ hỗ trợ các cái vấn đề liên quan đến xét nghiệm, đến vaccine để bà con cô bác về quê. Tuy nhiên thì tốt nhất là trong thời gian này chúng ta không nên di chuyển, chịu khó một thời gian ngắn nữa để rồi chúng ta vượt qua những cái nội dung này. Còn vì nếu như mà chúng ta không có cái người đưa đi, không có người đón về thì bà con cô bác không thể tự đi được, vì chúng ta qua các cái chốt kiểm soát không có đi được. Do vậy thì có thể là liên qua hội đồng hương, như là bạn có nêu ở trong cái câu hỏi của mình, thì cũng xin có một cái thông tin để cho bà con cô bác là chúng tôi cũng đã tổ chức rất là nhiều, phối hợp tổ chức rất là nhiều đoàn để cho bà con cô bác có thể nếu có ước muốn đi về quê lại, thì cái số liệu nó cũng rất là cụ thể với 33 tỉnh thành. Thì có thể là cái đầu mối có thể liên hệ, có thể là sở giao thông của các tỉnh, rồi hội đồng hương ở tỉnh, rồi thậm chí là ủy ban nhân dân tỉnh có một cái đầu mối, thì tập hợp danh sách thì thành phố sẽ có văn bản để đi qua các cái chốt kiểm soát. Bên đây tổ chức đưa đi thì bên kia có người đón về. Đây cũng thành phố rất sẵn sàng. Rất rõ bà con, tức là thành phố sẵn sàng để tạo điều kiện cho bà con đi. Quan trọng là cái nơi nhận á, thì mỗi tỉnh sẽ cũng đang có giãn cách chỉ thị 16, thành ra là bà con liên hệ hội đồng hương. Chúng tôi sẽ tìm cách nào đó để có thể liên lạc với hội đồng hương. Nhưng mà thế này Quyền Linh ơi, chúng ta phải cố gắng động viên bà con cô bác á, là vì đây là thực hiện theo nghị quyết 86 của Thủ tướng Chính phủ, mà trong khi nó đang ở trong cái điều kiện giãn cách này, dịch bệnh nó cũng đang còn khó khăn, thì bà con nên là ai ở đâu ở đó. Còn các khó khăn ở tại địa phương thì địa phương sẽ có trách nhiệm. Tôi nghĩ thành phố, không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà các tỉnh thành các bạn thì cũng sẽ thực hiện các cái nội dung tương tự như vậy. Tôi nghĩ thế này nè, tốt nhất mình làm sao liên lạc với các hội đồng hương đó, mình cho bà con ví dụ như ở tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, ở tỉnh miền Trung đó, để bà con có cái nơi đó bà con liên hệ, rồi chắc chắn là các tỉnh sẽ có phần hỗ trợ riêng cho bà con ngoài cái sự hỗ trợ của thành phố. Thì cái điều này chúng ta sẽ tạo nên cái thuận lợi kép cho bà con để có thể vượt qua thêm 15 ngày nữa. Thật ra thì như anh Bình nói rồi, mấy bữa trước thì cả anh Mãi, chủ tịch thành phố cũng nói là có hai điểm rất là nổi bật, cũng muốn nhắc lại để bà con nắm. Là một là thành phố không có cấm đoán gì bà con về, nhưng mà hiện nay là cả nước đang thực hiện cái việc là ai ở đâu ở yên đấy. Hai nữa là nếu tỉnh mà muốn đón bà con về thì thành phố sẽ tạo điều kiện đó, để nói nôm na như vậy để bà con hiểu đó. Thì giờ bà con mà muốn về thì đầu tiên là phải xin được ở tỉnh mà mình về á, để mà người ta đăng ký với thành phố thì thành phố sẽ tạo điều kiện thôi. Thì bà con liên lạc với hội đồng hương nha. Ở đây lúc mà anh Bình trả lời những cái câu liên quan này thì em thấy là nhiều người dân là cứ đăng lên là kêu là anh Bình ơi cho em về, anh Quyền Linh ơi nói anh Bình cho em về. Đó thì như vậy cái này cũng là một cái điều rất là mong muốn, thậm chí là bức xúc của người dân đấy. Nhưng mà như vậy thì đã rõ rồi, trả lời để bà con nắm. Có một cái câu cũng rất là nhiều người đang hỏi, tại vì lúc nãy anh Quyền Linh hỏi về cái chỗ thẻ xanh ấy, thì họ nói là thành phố cho em hỏi, thành phố có chủ trương mở cửa lại theo hướng cho phép doanh nghiệp an toàn, điểm đến an toàn, người dân an toàn như anh Bình nói, thì tiêu chí nào để đánh giá là an toàn? Đây là một câu hỏi thành phố Hồ Chí Minh cũng rất là quan tâm. Xin cảm ơn bạn đã đặt câu hỏi rất là xác thực. Tiêu chí gì để an toàn để thực hiện các cái nội dung để mở cửa, thì thành phố sẽ xây dựng có 8 cái bộ tiêu chí của 8 cái ngành. Đó là ngành công thương, ngành du lịch, ngành y tế, ngành giáo dục, ngành xây dựng, ngành lao động thương binh xã hội, để đảm bảo câu chuyện đến chúng ta có đảm bảo an toàn hay không. Bộ tiêu chí này sẽ được hoàn thành vào trước ngày 16 tháng 9 để thực hiện cái này. Và nếu chúng ta đánh giá mà đảm bảo các cái tiêu chí đó thì được coi là sản xuất an toàn.
Và phương thức làm việc thì hiện nay chúng ta cũng vẫn có 4 phương thức như tôi trình bày ở trên, thì có thể để rõ hơn thì tôi có thể trao đổi thêm để chúng ta thấy. Và chắc là cái này trong bà con cô bác cũng nắm hết rồi, cũng không cần phải quá chi tiết. Là nào là chúng ta làm 3 tại chỗ, 1 cung đường, 2 điểm đến, rồi là 4 xanh, vân vân. Đó, cho nên cái bộ tiêu chí này cũng sẽ triển khai và đánh giá thí điểm từ ngày 16 đến ngày 30 ở 3 cái đơn vị hành chính. Và có thể chúng tôi sẽ mở rộng thêm cái khu chế xuất Tân Thuận và cái khu nghệ cao. Và như đồng chí chủ tịch và đồng chí bí thư cũng có nói, nếu trong quá trình là chúng ta thực hiện thí điểm mà nếu mà có một cái cơ sở, một cái khu vực nào mà chúng ta thấy nó đảm bảo an toàn thì chúng ta cũng không ngại gì mà để chúng ta tiếp tục. Vì như là cái công việc này nó rất là khó, chống dịch này nó rất là phức tạp. Thế giới người ta cũng nhận định như thế, các nước cũng rất là khó khăn. Do vậy thì chúng ta vừa làm vừa điều chỉnh vừa bổ sung theo nguyên tắc là không được chủ quan, cũng không cầu toàn, không nóng vội, không vội vã như ý kiến Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo, mà cũng không được là thụ động mà ngồi đó. Thì kinh tế mà không phát triển được thì rõ ràng là người dân không thể nào mà chịu nổi với những cái áp lực đang khó khăn về an sinh xã hội. Hôm nay chương trình của chúng ta là cũng được sự quan tâm rất là lớn, gần 35.000 người xem trực tiếp trên Facebook của Trung tâm Báo chí và có hơn 7.000 bình luận. Đó. Thì nhưng mà cũng chỉ xoay quanh những cái mà anh Bình vừa trả lời là mọi người cho ý kiến vào. Chắc mà anh Việt Linh tiếp an sinh xã hội rồi đi lại rồi thẻ xanh thẻ vàng thôi. Đấy, đây, chắc là đi lại đi, anh Linh đọc tiếp câu và đi lại đi. Bây giờ là không, đây còn cái câu này cũng hay nè. Anh Hảo Hiệp, nhà tôi kinh doanh quán ăn theo kiểu hộ kinh doanh cá thể. Tôi thấy hàng quán mở cửa theo hình thức 3 tại chỗ và bán qua shipper, quá lỗ vốn, không có nhiều khách mua, đáp ứng các điều kiện về xét nghiệm 3 tại chỗ cho nhân viên quá khó khăn. Tôi đề nghị thành phố làm cách khác. Đề nghị thành phố khác. Anh Bình vừa nói xong rồi. Cái này là thật ra là rất là nhiều câu hỏi giống thế này luôn á. Mình có cách nào đó thì anh Bình đã trình bày rồi. Bây giờ không, nhưng mà cái này cũng đúng anh ạ. Tức là cái điểm đến an toàn nhưng mà theo tiêu chí hiện nay là rất là khó cho người kinh doanh buôn bán. Thì bây cái này có đổi điều chỉnh gì được không anh? Giống như mình đi mua một cái hộp cơm 35.000 nhưng mình trả tiền shipper á 50.000 người ta cũng không có đặt luôn. Đúng rồi. Thì mở cũng vẫn ế hoặc lỗ vốn. Thì không ai muốn mở nữa. Có lẽ ở đây cũng là một cái câu hỏi mà lãnh đạo thành phố chúng tôi cũng nhận được rất là nhiều cái phản hồi. Vậy thì chúng ta có thói quen là sử dụng shipper, và shipper an toàn thì được ra đường. Và cũng bảo với bà con cô bác, và đặc biệt là bạn vừa hỏi đó, là như tôi nói ở trên là tôi có nói là ngày 7 tháng 9 ở thành phố đã có cái bước chuẩn bị. Bước chuẩn bị là gì? Có cái văn bản số 2994 là chủ trương, ở trong đó có chủ trương gì? Chủ trương mà cho 2 quận đó là quận 7 với Củ Chi tổ chức cho bà con ở các cái vùng an toàn được phép đi chợ mỗi tuần một lần. Tức là mà đi chợ ở đây thì phần lớn là các chợ truyền thống ở quận 7 là chưa có mở. Đi chợ là đến các cửa hàng. Mà để làm được đó thì mục số 5 ở trong cái văn bản này là cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống, cơ sở cung ứng dịch vụ bưu chính viễn thông, và đặc biệt có thiết bị tin học và văn phòng, thiết bị dụng học tập để các em có thể có điều kiện mua sách giáo khoa để thông qua shipper. Thì bây giờ chúng ta mở cho bà con đi chợ, tức là ở những cái vùng xanh đó chúng ta bắt đầu tập thói quen. Nếu đủ điều kiện thì cũng báo bà con cô bác là sáng nay tôi mới vừa thẩm định lại cái kế hoạch cho bà con đi chợ ở quận 7 và Củ Chi. Thì dự kiến là hai cái bà kể cả Cần Giờ họ sẽ tổ chức để cho bà con đi chợ một tuần một lần ở các cái vùng xanh mà như kế hoạch của họ. Thì nó cũng là một bước để như anh nói đó, bây giờ cứ tất cả mọi thứ lệ thuộc vào shipper thì khó quá. Nhưng cái việc đó nó tạo một thói quen và tạo một cái nhận thức và ý thức người dân là hễ ta đi đường người ta phải kiểm tra được ta có an toàn chưa, ta hãy đi. Vì không khéo á, thì ta cũng sẽ rất là khổ sở. Chưa kể là có khi mà chúng ta nhiễm bệnh mà nó trở nặng, có khi là ta cũng sẽ phải vô là điều trị tầng 2, tầng 3, là vừa khổ cả cho đầu tiên là cá nhân chúng ta, sau đó cả gia đình. Thì như vậy bà con cô bác cũng có thể suy nghĩ là từ từ thì mình cũng sẽ là shipper của chính mình, như trước đây mình đi lại thoải mái. Tức là như anh Quyền Linh, anh Từ Long có thể đi là thích ăn một cái món ăn gì đem về thì ta chạy chiếc xe tới ta mua, thì đúng là ta là shipper đúng không ạ? Như vậy để là shipper thì ta cũng phải đảm bảo an toàn.
để giữ cho tính mạng cho ta và ta không gây khó khăn cho cái dịch bệnh của người khác. Cũng vậy thì mình với William tự do là tiêm 2 mũi đi, phải đủ có 2 thể mũi. mình đi được. Bây giờ thôi anh kiếm cái nào mà liên quan tới an sinh xã hội, cái gói mà hỗ trợ mà tiền an sinh cho bà con đó. Trước khi tiền an sinh cho bà con, cái đó em nghĩ là nói sau anh. Bây giờ tại vì cái vấn đề mà rất nhiều người nói rồi là về an sinh rồi, nhưng mà em thấy là cộng đồng doanh nghiệp họ cũng hỏi rất là nhiều. Thì nhân đây em đọc một cái câu là của anh tên là Hùng. Hôm trước tôi coi livestream thấy chủ tịch thành phố nói sẽ đề xuất chính phủ có chính sách hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ hoạt động trở lại, như giảm thuế, cung cấp tín dụng, khoanh nợ, giãn nợ. Vậy xin hỏi thành phố đã có kế hoạch cụ thể chưa? Cái này em thấy rất nhiều người cũng quan tâm lắm anh ạ. Để trả lời về câu hỏi này của Long thì mình sẽ nói thế này. Khi xây dựng cái kế hoạch là phục hồi kinh tế và phòng chống dịch, phục hồi kinh tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sau ngày 15 tháng 9 thì chúng tôi có 11 cái kế hoạch từ 15 tháng 9 đến 31 tháng 12, và song song đó sẽ xây dựng cái chiến lược dài hơi hơn là để tiếp tục phát triển, phục hồi và phòng chống dịch và phục hồi kinh tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Thì kế hoạch này cũng đã lấy qua các vòng, đó là lấy qua ý kiến của các chuyên gia để góp ý, rồi ý kiến của các nhà doanh nghiệp, lại kể cả doanh nghiệp FDI. Thì cách đây 3 hôm thì chúng tôi cũng đã làm cái việc này với doanh nghiệp FDI, và cũng xin báo cáo với bà con cô bác và anh đây là cũng rất là vui mừng là chúng tôi cũng tạo được sự đồng thuận của các cái cộng đồng doanh nghiệp. Họ cũng cho rằng là an toàn tới đâu thì ta mở tới đó, mở ra thì phải an toàn thì mới mở. Vậy thì sau một cái trận mà khó khăn như thế này thì phục hồi lại kinh tế thì không phải là doanh nghiệp vừa và nhỏ mới khó, mà kể cả những doanh nghiệp lớn hay doanh nghiệp FDI họ cũng gặp những khó khăn mà nhất định. Và kể cả những cái chủ nhà trọ cũng đã gặp những cái nhất định để khó khăn ở đó. Thì chúng ta có cái chính sách về giảm tiền điện, giảm tiền nước, rồi người cho thuê nhà thì có khi là hỗ trợ là không tính tiền nhà cho người thuê, hay lớn hơn một chút nữa là doanh nghiệp vừa và nhỏ thì có những cái chính sách lớn hơn chút nữa là công tác đầu tư của doanh nghiệp FDI, thủ tục hành chính như thế nào, các cái khoản giãn nợ như thế nào. Thì cũng báo cáo với anh là chúng tôi cũng có đề xuất các cái kiến nghị với tổ công tác đặc biệt của chính phủ liên quan đến tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho người dân và doanh nghiệp, do đồng chí Phó Thủ tướng Lê Minh Khái làm tổ trưởng. Thì các chính sách này nó có liên quan đến lĩnh vực y tế, lĩnh vực đầu tư, lĩnh vực kinh tế tài chính, cũng có liên quan đến giảm thuế thu nhập, giảm thuế VAT, hỗ trợ doanh nghiệp, chính sách vay vốn như thế nào. Nhưng như tôi nói ở trên lộ trình thì ngày mai chúng tôi sẽ báo cáo với Ban chấp hành Đảng bộ thành phố. Thì sau khi được sự chấp thuận của Ban chấp hành Đảng bộ thành phố thì lãnh đạo thành phố sẽ gửi văn bản và làm việc trực tiếp ngay sau ngày 15 với cái tổ công tác đặc biệt của chính phủ này để có những kiến nghị phù hợp. Và ngoài cái kiến nghị đối với trung ương, các cái bộ ngành thì thành phố sẽ có những cái chính sách rất là cụ thể để thẩm quyền của thành phố để giải quyết, giúp vượt khó cho doanh nghiệp. Vì không có doanh nghiệp thì chắc chắn là kinh tế thành phố cũng không thể nào mà phát triển được, đúng không các anh? Nhưng mà có cái gì cụ thể không anh? Là cụ thể sau 15 đó. Ví dụ như cái trung ương thì thôi thì mình đang đề xuất, còn cái gì của thành phố mình có thể cụ thể được tí không anh? Chính sách thì hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa rồi cũng lớn luôn của thành phố đó. Nói chung doanh nghiệp nói chung. Tôi nghĩ là đối với doanh nghiệp thì họ khó khăn ở trong cái câu chuyện liên quan đến hỗ trợ về vốn thôi. Thì thành phố sẽ làm việc ngay với cái ngân hàng chính sách của thành phố và ngân hàng nhà nước tại thành phố Hồ Chí Minh và hệ thống ngân hàng. Thì có thể là trước mắt là cũng sẽ có giảm cái lãi suất để cho các doanh nghiệp họ có thể có cái điều kiện để họ vay vốn. Rồi giãn các khoản nợ, khoản nợ mà phải trả, khoanh nợ lại cho họ. Còn cụ thể thì nó đi vào chi tiết từng cái vấn đề để thực hiện. Nhưng có một cái mà tôi nghĩ là doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng rất quan tâm, đó là cái thủ tục hành chính. Doanh nghiệp mà kể cả cái lúc mà tôi nghĩ lúc khó khăn người ta cũng thế thôi, càng khó khăn thì người ta lại càng mong muốn là cái thủ tục hành chính nhanh hơn, giúp doanh nghiệp nhanh nhất, hữu hiệu nhất. Thì chúng tôi nhận thức được là làm thủ tục hành chính nhanh nhất. Cam kết lãnh đạo thành phố là sẽ thực hiện những cái gì nhanh nhất để giải quyết các thủ tục hành chính. Ví dụ ngày xưa chúng ta có thể phải giải quyết thủ tục hành chính trong 1 tháng,
một tháng thì người ta chịu cái lãi suất người ta rất là cao rồi, thì có thể bây giờ chúng tôi giải quyết trong vòng vài ngày, tuần lễ. Thì những cái gì nó trong thẩm quyền mà nó đủ điều kiện thì chúng ta sẽ làm được. Chúng làm là phải làm giống như chúng làm xét nghiệm, phải thần tốc hơn. Tại vì chúng ta làm một, bây giờ có thể làm 10 để làm sao cái thủ tục hành chính đó đến với người dân mà người ta có thể đi vào sản xuất được. Giống như các nãy tôi nói cái bộ tiêu chí an toàn để các doanh nghiệp hoạt động lại, thì lần này chúng tôi sẽ có các cái hệ thống đánh giá, đưa ra bộ tiêu chí và doanh nghiệp tự đánh giá và tự tích hợp vào cái phần mềm của mình. Còn về quản lý nhà nước thì chúng ta sẽ đi kiểm tra và giám sát và kiểm tra xác suất, chứ không thay vì chúng ta phải đổ dồn lên như trước đây chúng ta vẫn làm, vậy có xác nhận của cơ quan chính quyền địa phương mới làm được. Thì tôi cho rằng đây là một trong cái chính sách mà thành phố sẽ tính toán với việc này. Đây là cái tin vui cho các doanh nghiệp nhỏ vừa cũng như lớn nè, tức là ngoài cái chính sách hỗ trợ của trung ương ra, chúng ta còn có chính sách hỗ trợ của nhà nước luôn. Cái việc là khoanh nợ, giãn nợ rồi giảm lãi suất, và chừng nào cụ thể khoảng chừng nào thì mình có ra được cái kết quả đó. Sau ngày 15 tháng 9 hay là tới 30 tháng 9 mình mới ra được cái kết quả đó. Có những cái đã làm rồi, nếu mà con cô bác các doanh nghiệp á, cộng đồng doanh nghiệp có thể xem lại là dụ như tiền điện, cũng rất là nhiều doanh nghiệp nợ tiền điện mà hiện nay là chúng tôi cũng chưa thu tiền điện nhà nước. Đó. Thì trong cái thời gian này và sau ngày 15 tháng 9 thì trong tháng 9, tôi nghĩ là trong tháng 9 thì trong cái thời gian mà 2 tuần lễ chúng ta thí điểm những cái mà nó ở 3 cái đơn vị hành chính á, thì về các cái sở ban ngành thành phố chúng tôi sẽ cố gắng hoàn tất được các cái chính sách gì thuộc thẩm quyền của thành phố. Càng sớm chúng ta càng thông báo trên truyền thông cho các doanh nghiệp, đặc biệt các doanh nghiệp nhỏ và vừa. Họ khó lắm, bây giờ họ đang chờ cái đó đó. Có nhiều người vay ngân hàng, bây giờ tới á người ta đâu có đủ tiền để đóng ngân hàng, đóng lãi đâu, mà bây giờ nhiều khi ngân hàng đòi nó không giãn nợ luôn thì người ta cũng rất là kẹt luôn á. Thành ra làm sao ủy ban nhân thành phố cố gắng làm sao ra sớm cái văn bản này để hỗ trợ cho họ có thêm cái niềm tin để vượt qua cái đại dịch này. Một cái câu hỏi về an sinh đây. Dạ, chắc anh Linh cứ đọc an sinh đi. Trong xóm trọ của tụi em có nhiều người bị mất việc 3 tháng nay, tất cả là rất khó khăn. Tụi em xem livestream bữa trước nghe lãnh đạo nói sắp có gói hỗ trợ thứ 3. Xin hỏi bao giờ thành phố phát tiền trợ cấp này cho những người khó khăn như tụi em? Xin hãy làm đúng như tiêu chí như là bác Hoang nói là bất cứ ai mất việc, không có thu nhập, thật sự khó khăn Covid thì đều được hỗ trợ, không phân biệt thường trú hay là tạm trú. Tụi em ở đường Bùi Đình Túy, Bình Thạnh. Thật ra câu này là đại diện của rất nhiều câu. Cũng xin hỏi đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban nhân thành phố là hiện nay chúng ta vẫn còn phát cái gói 1,5 triệu cho bà con hay không? Hôm trước là mình nói là 5 tháng 9 là hết, rồi tới 6 tháng 9 là hết rồi, tới bây giờ rất là nhiều người vẫn chưa nhận được cái gói hỗ trợ đó. Chúng tôi cũng mong muốn rằng chính quyền thành phố làm sao có thể giúp cái gói 1,5 triệu đó càng nhanh càng tốt, nếu còn thì phát liền cho người ta luôn, rồi để mình chuẩn bị đến gói thứ 3. Nghe thành phố nói có gói thứ 3 nữa thì gói thứ 3 thì Linh nghĩ rằng là cũng phải phát thật nhanh, bởi vì gói trước là mình phát cho 6 nhóm, gói thứ 2 là mình phát cho từng hộ gia đình. Bây giờ gói thứ 3 như hôm trước cô Linh cũng nói với các đồng chí chính quyền rồi, thì bây giờ mình sẽ tính tới đầu người đi. Bây giờ phát hộ rồi một hộ có mấy người, 5-10 người cũng khó cho người ta, mà trong đó rủ 10 người thì sao? Vậy thì có đồng chí Phó Chủ tịch hãy nói với bà con xem sắp tới mình hỗ trợ từng người hay là từng hộ hay là từng nhóm. Xin chia sẻ với bà con cô bác những cái người bị khó khăn. Nói nôm na là chúng ta có thể đứt bữa, bị mất việc làm, bị không có thu nhập, rồi bị công việc bây giờ chúng ta đi làm bây giờ xưởng thì nó đóng, rồi chúng ta cái điều kiện ở thành phố Hồ Chí Minh thì cũng phải bà con cô bác, cũng mong là bà con cô bác chia sẻ là chúng tôi cũng không lường hết được là nó khó dữ vậy với cái đại dịch này. Và ngay cả ban chỉ đạo mà trung ương cũng nói là hết sức, là đó cũng là lý do tại sao chúng tôi hơi thận trọng một tí ở trong cái giai đoạn về từ 16 tháng 9 đến 30 tháng 9. Và thành phố đã có gói hỗ trợ thứ nhất và gói hỗ trợ thứ hai. Quyền Linh hỏi rất là đúng. Thì thành phố hiện nay ban đầu thì chúng tôi cũng cố gắng là hỗ trợ để chi trả gói thứ hai cho nó hết khoảng tới 6 tháng 9. Thì hiện nay nó cũng còn đâu đó, nó cũng còn chưa hoàn tất, thì thành phố sẽ nỗ lực là chi trả cho nó hết. Một số chính xác thì tôi không có số liệu ở đây, nhưng mà sẽ cố gắng là trong vòng 1-2 ngày nữa là phải đảm bảo. Nói nôm na dùng cái từ mà Nam Bộ mình hay xài là nó vét lại hết để không có bị cái dù mà sót đó, tôi hay nói là vẫn còn sót đó, làm sao đừng cho sót nữa, hỗ trợ hết cái sót đó để cho mình cũng đỡ sót luôn. Thì khi đi ở các đặc biệt ở các huyện, các xã, thị trấn thì nó hơi gặp khó khăn.
Liên quan đến cái gói hỗ trợ tiếp theo thì thành phố Hồ Chí Minh sẽ có gói hỗ trợ thứ 3. Về cái đối tượng thì đúng như Quyền Linh nói rồi, là không phân biệt là người tạm trú hay là người thường trú hay là công nhân đến làm. Chúng ta cái mất việc là chúng ta thực hiện, và kể cả những cái người mà tức là gì, tức là khó khăn phụ thuộc đi theo luôn, tức là con gia đình cái, người lớn tuổi nè, lớn tuổi thì có được cái gói đó không? Hai cũng được tham gia cái đó, và lần này thì tính theo là đầu người á, tính theo người. Chi tiết thì anh Hoang, đồng chí Võ Văn Hoang, phó chủ tịch, như bạn gì có nói là đúng như bác Hoang nói đó, là anh Hoang phó chủ tịch sẽ là người chịu trách nhiệm cái tổ an sinh này. Chi tiết thì cũng tương tự như tôi cũng báo cáo ở trên, là ngày mai thì ban sự đạo ủy ban đã báo cáo thường vụ rồi, sẽ báo cáo cho ban chấp hành về cái nội dung này. Sau khi được thông qua, chúng ta sẽ triển khai thực hiện, rút kinh nghiệm ở hai cái đợt trước. Những cái vấn đề gì chưa có hoàn hảo thì chúng ta sẽ tính toán vào đây làm sao để nó tốt nhất. Về phương thức trả thì thực ra chúng tôi rất muốn trả theo đưa qua tài khoản hay là cái ví thanh toán, nhưng mà có những cái nơi thì đáp ứng được, nhưng mà có những nơi ở xã với thị trấn thì khó, các bạn đi thế rất là khó. Tôi đặt vấn đề đó khi trực tuyến họp với các huyện ở các vùng xã thị trấn, thì họ đặt vấn đề là có khi anh phải song trùng hai phương thức. Có cái thì chúng ta trả theo hình thức là trả tài khoản, nhưng mà bấm nút cái là bà con nhận được tiền. Có cái thì chúng ta lại phải chi trả. Cái lần này rút kinh nghiệm thì thành phố sẽ tính toán về cải thiện cái này. Cũng có nhiều người góp ý đó, giờ thì cứ chuyển vô tài khoản đi, đưa tiền mặt đưa tiền mặt luôn để cho khỏi có qua cũng áp lực cho tổ trưởng của tội nghiệp, tổ trưởng tội nghiệp cho phường xã. Thôi mình tính cách nào nếu mà có cái ứng dụng đó đồng chí, mình chuyển vô cái ứng dụng đó, mình lên ứng dụng mình biết ai nhận ai chưa nhận liền, vậy thì chắc không có sót được rồi mình chuyển khoản luôn. Nếu mà làm được thì quá tốt. Nhưng cái khó khăn này đồng chí Lê Huỳnh có nói rằng là nhiều huyện vẫn chưa có những cái thẻ người có thẻ ATM, thì đây cũng là cái khó. Nhưng mà cái nhân đây em thấy rất nhiều bạn đang đặt câu hỏi bà con, là hỏi là anh Bình có thể trả lời được là bao giờ cái gói 3 này sẽ dự kiến là sẽ có được đến tay người dân? Như tôi nói, nó có hai cái vấn đề mà thành phố sẽ phải một mặt là thành phố sẽ tính kiến nghị những cái hỗ trợ từ trung ương, một mặt là thành phố sẽ tính toán cái nguồn ngân sách của thành phố. Thì có lẽ cũng sau khi được ban chấp hành đảng bộ thông qua thì thành phố sẽ tính toán chi trả là hỗ trợ cho người dân trong thời gian sớm nhất. Khoảng bao lâu anh? Khoảng bao lâu? Trong tháng 9 chắc trong tháng 9. Trong tháng 9. Vậy và hỗ trợ trong bao lâu anh? Bao nhiêu tháng? Dự kiến thì trong cái kế hoạch dự kiến mà chúng tôi sẽ báo cáo cho ban chấp hành vào ngày mai đó, chiều ngày mai là 2 tháng. Tức là ngoài cái gói hỗ trợ bằng tiền thì có cái 2 triệu cái túi an sinh đó, thêm 2 triệu lương sinh nữa. Như vậy là cái gói 1,5 triệu kia vẫn còn. Vẫn còn, và cố gắng cái số tiền hỗ trợ thì sẽ cụ thể thì sẽ có cái báo cáo cụ thể sau. Nhưng mà cái thời gian thì dự kiến là khoảng 2 tháng. Như vậy chưa chắc là đã là 1,5 triệu, bây giờ đang tính lại. Đang gói 1,5 triệu mà đang 1,5 triệu thì sẽ thực hiện để làm sao mà quét nó cho nó sót lại, làm sao để trước ngày 15 tháng 9, tức là ngày mai là phải xong hết. Xong hết. Mà nếu mà nó còn ở cận thì bà con cô bác cứ phản ánh thì để cho xã phường rồi các tổ dân phố dưới người ta trả cho xong. Rồi. Như vậy là chúng ta đã có những câu hỏi về an sinh. Một câu hỏi nữa là cho em hỏi bao giờ các đội thiện nguyện được hoạt động trở lại? Em tham gia vào bếp từ thiện sau ngày 15 tháng 9 có được hoạt động lại hay không ạ? Đội thiện nguyện thì đã gọi là làm thiện nguyện thì chúng ta làm nó phải có tổ chức. Làm thiện nguyện thì phải đem lại, đầu tiên cũng phải đảm bảo được cho cái an toàn của mình nữa. Làm thiện nguyện thì các anh chị có thể liên hệ với Ủy ban Trận Tổ Việt Nam thành phố, là chúng ta sẽ được hướng dẫn thực hiện. Và hướng dẫn thực hiện đi để có cái giấy đi đường á, để thực hiện theo cái cung đường nào. Ví dụ như là chúng ta phục vụ cho các cái bếp ăn thì trước giờ bao nhiêu, cung giờ mới đi. Chứ tránh trường hợp là khi ta làm thiện nguyện là chúng ta lại bị kiểm tra, lại bị xử lý thì nó rất là khổ sở chúng ta. Chúng ta là một cái việc nghĩa cử, chúng ta sẵn sàng hy sinh, chúng ta đóng góp để cứu người. Như đồng chí Bí thư Thành ủy có rất là nhiều lần gọi tôi, cái chuyện rất đơn giản thôi. Anh Bình ơi, sắp xếp làm sao mà những bác sĩ ở trên Đà Lạt người ta muốn xuống đây, người ta đi người ta chữa bệnh mà ta bưng mấy cái bình oxy đấy. Vì oxy là
đã được công nhận là một liều thuốc thần dược để cứu chữa bệnh nhân Covid. Vậy thì không có oxy tới các cái F0 ở tại các khu phố thì làm sao? Chúng ta có điều những cái chỗ đó thì chúng ta chỉ có thể đi bằng ôm và chạy thôi, thậm chí phải đi bằng xe máy. Thì chúng tôi cũng xử lý theo cái hướng là có tổ chức để làm sao để đi cho nó ngay ngắn, hay dùng cái từ là ngay ngắn mà không có bị tới làm từ thiện, làm thiện nguyện đi cứu người lại bị anh Quyền Linh hay anh Hòa Bình ra là anh không được đi, anh thế này, thậm chí là còn bị xử lý nữa. Thì bạn cũng sẽ liên hệ với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố thì sẽ được hướng dẫn để thực hiện cái này. Đơn giản là đi phải có giấy tờ, giấy tờ phải có tổ chức, phải có cung đường, phải có vị trí an toàn, phải có những cái ký hiệu để chúng ta lưu thông trên đường. Nhân anh Bình vừa nói cái chỗ giấy đi đường á, em thấy có nhiều bạn đang hỏi cái vấn đề đó, hỏi là sau 30 tháng 9 thì còn giấy đi đường không? Và ví dụ như bạn này thì bạn hỏi này, nhà em kinh doanh thực phẩm, có 8 người đã tiêm ít nhất 1 mũi, sau 30 tháng 9 thì có phải xin giấy đi đường nữa không? Vì hiện nay hội kinh doanh đã bị đóng cửa 2 tháng do không có giấy đi đường. Cho nên cái liên quan đến cái giấy đi đường thì chúng ta sau 30 tháng 9 thì sau khi thí điểm ở 3 cái đơn vị hành chính á, thì chúng ta sẽ tích hợp các cái dữ liệu ở trên đó của công an hiện nay đang làm cái phần mềm là VN đó, các anh chị có thể VID đó, thì tích hợp vô đủ điều kiện để chúng ta đi thôi. Chúng ta không phải lên gặp để phải cho anh Bình cho em xin cái tờ giấy đi đường. Thì đây cũng là chính là lộ trình như các anh chị chúng tôi cũng thừa nhận là mình có vừa làm vừa điều chỉnh vừa bổ sung. Khi ngày 23 tháng 8 khi tôi ký văn bản ra là 2796 để ra là có 17 nhóm đối tượng được cấp giấy đi đường thì cấp giấy, sau đó thì chuyển cho lực lượng là công an thống nhất một giấy. Thì bây giờ là không, thì sau đó hết ngày 6 tháng 9 thì lại phải gia hạn lên tới ngày 15 tháng 9. Và sau này thí điểm thì sắp tới thì tích hợp trên cái phần mềm di chuyển đó của công an thì chúng ta sẽ không cần phải đi xin giấy đi đường nữa, có đủ điều kiện mà chúng ta đi thôi. Thì đây là cái mà đó cũng là lý do tại sao chúng tôi cũng có một thời gian để chuẩn bị cho 2 tuần này. Cho nên là ngoài cái chuyện mà đánh giá lại sau cái đợt giãn cách là ngày 15 tháng 9 chúng ta tiếp tục thực hiện những cái việc mà đánh giá lại cái việc đó là cũng là cái chuyện thí điểm ở trên 3 cái đơn vị hành chính mà nó an toàn. Tức là sau khi thí điểm 3 cái địa điểm vùng xanh xong, chúng ta sẽ có lộ trình rất là rõ ràng luôn. Thẻ xanh đi được tới đâu, thẻ vàng đi tới đâu. Người ta khỏi cần xin giấy đường hết. Tức là không cần giấy đi đường. Tất cả tích hợp cái máy, một cái app nào đó thôi. Và công an cũng sẽ kiểm tra trên cái này thôi. Chứ không phải là chúng ta lại cứ đi làm là phải nhét đâu khoảng 5-3 tờ giấy nào. Bác sĩ thì đưa thẻ một bác sĩ ra rồi giấy đi đường ở đâu, ông này giấy to, ông kia giấy nhỏ, mỗi bộ máu thì chỉ cần mình đưa điện kể cả cái bộ tiêu chí về an toàn, mà chúng tôi đang xây dựng á, thì cỡ khoảng chiều ngày mai thì chúng tôi cũng đã hoàn tất rồi, đến ngày 1 là sẽ công bố được. Thì nó có một cái app để chúng ta đăng ký xong, đánh giá xong rồi ta đăng ký vào trong đó. Thì cơ sở A, thí dụ như đối với ngành du lịch, khách sạn A mà đủ điều kiện an toàn về cơ sở lưu trú thì đủ điều kiện đó là chỉ có đăng nhập vào là tôi là công dân mà tôi muốn đi tới khách sạn, tôi đăng nhập tôi kiểm tra là biết cái khách sạn này đã đủ điều kiện về hoạt động theo cái bộ tiêu chí mà thành phố ban hành chưa. Nhưng mà bây giờ anh Bình vừa nói xong rất nhiều người bạn hỏi liền là thành phố làm nhiều app quá. Nãy giờ từ hồi đầu dịch đến giờ tụi em cài là 10 app rồi. Thế bây giờ sao anh có tích hợp gì không? Chứ không đúng là em cũng thấy nhiều app rồi. Đi đường là đã 2-3 app rồi đó. Đúng rồi. Cái này app cũng không phải là ngay cả Thủ tướng Chính phủ rồi cũng nói với Bộ Thông tin Truyền thông là cũng nhiều app quá. Cho nên cuộc họp Thủ tướng Chính phủ vào đầu tuần trước thì Thủ tướng đã chỉ đạo là sắp tới mình chỉ có một cái app thôi là chữ P phở đó, C đó là phòng chống Covid, là mấy anh làm gì tích hợp vào. BC Covid hay là Thủ tướng là vậy. Và thành phố thì chúng tôi cũng đang làm. Còn bà con cô bác cũng thông cảm là cái lúc mà chúng ta đang khó khăn mà thì cái lĩnh vực của ai thì giao cho người đó làm app. Ví dụ như lĩnh vực oxy của tôi thì tôi làm sao làm cái app để cho người ta tra cứu đơn giản nhất. Chứ còn nếu mà chờ đến 21 mà để đủ hết tích hợp thì rõ ràng là người dân rất khó. Và khi làm thì chúng tôi đã nhận thức được làm sao để 21 tích hợp nó vào được, chứ không phải làm xong là 11 lại bỏ hết. Thì theo cái hướng đó 5-10 app hay 6-7 app vậy đó, sau đó thì
Sở Thông tin Truyền thông sẽ có trách nhiệm là tích hợp cho thành một cái app. Rồi sau này 15/9 sau 30 thì chắc còn một app thôi hả? Dạ. Không, một app là về cái chuyện đi lại thôi, lại chứ thôi. còn những ví dụ như app an sinh là nó vẫn là một cái Của lĩnh vực an sinh. riêng, Hoặc hoặc là những cái vấn đề cái y tế thì nó có thể là tích hợp chung vô. Chứ hiện nay đi lại là cũng đã 3-4 app rồi mỗi thứ rồi một cái nó rất App là an nhiều. sinh là app hỗ trợ về App an sinh mà cũng nhân tiện nói bà con là cái app an sinh mà của Mặt trận Tổ quốc á, là cái app đó là chuyên để mà giúp đỡ cứu trợ những bà con gặp khó khăn, cũng như là những người nào mà có nghĩa cử muốn mà tham gia vào việc là gọi là dân giúp dân, thì chúng ta download cái app này về. Cũng một số bà con hỏi là hiện nay tình hình app như thế nào, thì cũng chia sẻ bà con là đã hơn 400.000 người đăng ký cái app này rồi. Và chúng tôi được biết là chắc là dự kiến là cũng trong khoảng tuần này thì thành phố sẽ có một cái chương trình rất đặc biệt dành cho cái app an sinh này. Nhưng xin không tiết lộ ở đây, để cái hôm đó tiết lộ thì nó sẽ hay hơn. Ở đây có một cái câu nữa mà người ta vẫn đang hỏi em không biết họ hỏi nói vậy đúng không, kêu là anh Bình ơi, em biết anh là phụ trách về lĩnh vực xây dựng đô thị nên cho em hỏi là sau ngày 30 tháng 9 thì các công trình xây dựng có được hoạt động trở lại không? Câu trả lời với bạn có thể trả lời ngay với bạn là chắc chắn là phải tổ chức hoạt động trở lại. Nhưng mà hoạt động nó theo đúng cái bộ tiêu chí về an toàn, thì chúng tôi cũng sẽ xây dựng cái bộ tiêu chí an toàn cho công trình xây dựng. Và thực tế trong thời gian giãn cách theo nghị quyết 86 của chính phủ đó, thì thành phố các công trình trọng điểm vẫn đang thực hiện. Điển hình như là công trình cầu Thủ Thiêm 2 thì chúng tôi vẫn thi công theo phương thức là 3 tại chỗ, đảm bảo phòng chống dịch. Và vừa là ngày 15, tức là ngày mai đó, 1 thì sẽ chính thức là cán cái mặt cầu và chính thức là hợp long cầu Thủ Thiêm 2. Tới 30 tháng 4 năm sau là sẽ hoàn thành. Metro 1 vẫn làm như bình thường các công trình trọng điểm. Thì vì không làm thì không có xây dựng, không có phát triển đô thị, thì chắc chắn cũng không có cơ sở vật chất gì để phát triển thành phố. Vì thành phố Hồ Chí Minh là trên tới 62% là thương mại dịch vụ rồi, mà cái hạ tầng của dịch vụ thì nó gắn với xây dựng. Thì sau ngày 30 tháng 9, và thậm chí là chúng tôi đã chỉ đạo cho 3 cái đơn vị hành chánh á, đơn vị hành chánh mà đã có thì sẽ thí điểm vào ngày 16 đến 30 là sẽ phải có đăng ký các công trình vốn đầu tư công, vốn ngoài đầu tư công đủ điều kiện, đủ ở trong cái khu vực đảm bảo là nó xanh á, thì chúng ta sẽ tổ chức thi công lại. Tất nhiên là phải theo một cái bộ tiêu chí an toàn, thì chúng tôi sẽ có cái hướng dẫn cụ thể. Và đương nhiên là sau ngày 30 tháng 9 là sẽ phải thực hiện các công trình giao thông trọng điểm. Chúng ta cũng phải làm này, các công trình mà đầu tư công trình công cộng, phát triển nhà ở. Một cái việc mà đồng chí Bí thư Thành ủy luôn luôn chỉ đạo là bây giờ vấn đề là nhân cái điều kiện này nè, chúng ta phải sắp xếp lại nhà cho công nhân thuê. Sở Xây dựng trước đây thì có cái văn bản cũng là một cái quyết định là 3979, tức là xây dựng, hướng dẫn xây dựng nhà cho công nhân người lao động thuê. Nhưng bây giờ chúng ta triển khai nó không có sâu. Lần này chúng ta tiến hành thực hiện này. Như vậy thì không xây dựng, không cho xây dựng ở lại thì những cái việc này làm bằng cái gì? Nhưng tất nhiên xây dựng thì phải đảm bảo an toàn. Như vậy thì những cái tiêu chí an toàn chắc chắn bà con sẽ nhận được ở trên mạng truyền thông cũng như là trên các cơ quan báo chí ha. Lỗ 5 phút chương trình, lỗ 5 phút ra anh Linh này. Rất nhiều câu hỏi bà con. Mỗi ngày trôi qua chúng tôi đang chờ đợi giờ này để được hỏi, nhưng mà quá nhiều câu hỏi của bà con. Cũng xin nhắc lại là bà con thân mến, chúng ta comment vào chương trình, người có quyền trả lời chỉ là chính quyền thành phố chứ không phải là quyền Linh nha bà con nha. Và cứ trong trực tiếp bà con cứ hỏi gì chúng tôi sẽ in tất cả câu hỏi đó chuyển cho chính quyền thành phố. Còn nếu bà con hỏi từ những cái trang khác á, thật ra nó không hiệu quả, bởi chúng tôi không thể chuyển những cái trang khác qua chính quyền thành phố được. Nên xin nhắc lại bà con để chúng ta biết mình comment vào đâu được chuyển đến chính quyền thành phố. Một lần nữa thì cảm ơn Phó Tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, anh Lê Hòa Bình. Đặc biệt là cảm ơn người bạn cùng ngồi với tôi trong suốt một chặng đường qua, đó là Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử của Bộ Thông tin Truyền thông. Thật sự là chúng tôi rất thích chương trình này quý vị. Một trong chương trình đông đầy những cảm xúc. Lần đầu tiên mà để bà con đối diện và nói chuyện với chính quyền thành phố không phải dễ đâu quý vị. Có thể nói, tôi cũng thường hay nói đây là một sự dũng cảm của chính quyền thành phố, được ngồi đối diện với bà con và được nghe tất cả những câu chuyện của bà con. Và đó là những cái câu chuyện có thể vui, có thể buồn, có thể bức xúc này kia.
nhưng đó là sự lắng nghe, sự cầu thị của chính quyền thành phố. Chúng tôi cũng mong muốn chương trình này nó được kéo dài, nhưng thật sự là chúng tôi cũng đã tính tạm ngưng cách đây mấy ngày rồi. Không, tức là khi mà bắt đầu là đã định là dừng vào ngày 6 tháng 9 ngày rồi. 6 tháng 9 rồi, nhưng bởi vì thấy bà do con rất là nhu cầu bà rất con là nhu cầu cần. rất là cao và Dạ. quá nhiều comment gọi là chia sẻ với chính quyền thành phố, nên tôi tiếp tục nữa. Dạ. Và hy vọng rằng đó là chương trình này có khi Quỳnh Linh không ngồi đây, nhưng mà anh Lương và Tự Do không ngồi đây nữa, nhưng mà có một người nào đó sẽ ngồi đây, và chương trình này sẽ được lan tỏa tiếp tục để có nơi làm chiếc cầu nối giữa bà con với chính quyền, không chỉ có thành phố mà ở nhiều nơi nữa, để chúng ta có một cái cầu nối rất là tuyệt vời luôn. Dạ. Chắc bây giờ còn mấy phút cuối, chắc nhờ anh Bình có những cái lời nào chia sẻ với bà con. Dạ. Dạ, xin Đặc biệt là bà con cứ hỏi là buồn quá khi mà nới thêm 15 ngày, giãn cách thêm 15 ngày. xin bà con cô bác rất là chia sẻ với lãnh đạo thành phố, cũng vì cái nỗ lực của chúng ta cũng buồn thì cũng buồn nhiều rồi, chúng ta rơi nước mắt cũng rơi nhiều lắm rồi, chúng ta nỗ lực bằng tất cả con tim một khối óc, và tất cả vì miền Nam thương yêu cũng đã nỗ lực, và chúng ta đi được những cái chặng đường, những kết quả tới nay là cũng rất là đáng khích lệ rồi. Thì mong bà con cô bác sẽ chia sẻ với những khó khăn này trong một thời gian nữa, để chúng ta vượt qua cái khó khăn trong cái đại dịch này. Làm gì thì làm, chúng tôi lãnh đạo thành phố cũng cam kết là tính mạng của người dân là trên hết, an toàn tới đâu là chúng ta mở tới đó. Xin là bà con cô bác hãy chia sẻ và hãy nỗ lực, hãy cố gắng mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa để cùng với chính quyền thành phố để vượt qua cái khó khăn trong một thời gian nữa. Và như tôi nói là cái thời gian thí điểm của chúng ta thì thành phố sẽ tiếp tục thực hiện những cái giải pháp thí điểm và từng bước đánh giá để an toàn tới đâu rồi chúng ta mở tới đó, và hy vọng là chúng ta sẽ sớm có cái thời gian để quay trở lại hoạt động theo phương thức mới. Xin kính chúc bà con luôn mạnh khỏe, là cương trực, và chúng ta cùng với nhau để đi tiếp những cái chặng đường trong sắp tới. Về câu hỏi thì xin bà con cô bác nếu có câu hỏi gì thì cứ gửi về cho chúng tôi. Thì Ủy ban nhân thành phố thì chúng tôi sẽ, ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố sẽ có trách nhiệm để trả lời cho bà con cô bác và những cái giải đáp cho nó rất là thiết thực. Xin cảm ơn, rất cảm ơn bà cô bác. Cảm ơn Phó Tỉnh Quan nhân thành phố Hồ Chí Minh ông Lê Hòa Bình. Tất cả câu hỏi cứ gửi về. Ở trên đây không có điều kiện để trả lời hết, quý vị. Thật ra bây giờ quá nhiều câu hỏi đúng không? Hơn 14.000 câu hỏi, thậm chí có khi 20.000, 20 mấy ngàn câu hỏi. Chúng tôi có một phần thư ký lọc ra và chuyển về hết nha quý vị nha. Nhớ comment đúng trong chương trình chúng tôi sẽ chuyển, còn comment ở trên các trang khác là chúng tôi không thể chuyển được, và chúng tôi chỉ chuyển để chính quyền thành phố trả lời bà con, bởi vì đây là chương trình dân hỏi thành phố trả lời bà con nha. Chúc bà con mạnh khỏe. Một cái tin cũng hơi buồn, nhưng mà thôi, chúng ta đã trải qua hơn 100 ngày rồi, rất nhiều giọt nước mắt, thậm chí rất nhiều người đã ra đi ở những tuyến đầu chống dịch, rất nhiều người đã bị Covid. Một cái nỗi buồn rất là lớn, nhưng chính quyền thành phố cũng vì sức khỏe và vì tính mạng của bà con cũng cố gắng hết sức có thể, và mong một điều là làm sao chính quyền thành phố cố gắng hỗ trợ an sinh xã hội, cái tiền hỗ trợ đến với bà con càng sớm càng tốt, và hỗ trợ túi an sinh để bà con có thể vượt qua, cố gắng cùng với chính quyền thành phố. Chúng ta còn 15 ngày nữa nha bà con nhé. Chúc bà con bình an, mạnh khỏe. Cảm ơn các khách mời của chúng tôi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Xin chào bà con.